Phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim. Tự tình lúc không giờ. Người ta gọi con cừu đen là xấu xí, vụng về. Nó không phải như vậy. Nó chỉ là một con cừu khác, đã học cách né đá, suy nghĩ khác biệt và luôn biết phải đi theo hướng nào, không giống như đàn cừu trắng. Ủa thầy? Ủa trò. Trời ơi thầy, em hẹn thầy đúng là 0 giờ thầy tới mà tự nhiên 8 giờ là thầy qua rồi thầy. Thầy nôn nhậu quá. Dạ. Thì tại vì biết ở đây có rượu vang ngon á, dạ, cho nên mình phải tranh thủ tới sớm để còn hàn huyên tâm sự trước khi vô chương trình. Hôm nay em chuẩn bị rượu, không biết là thầy chuẩn bị mồi cái gì ha? Thôi thôi, mồi của thầy nó còn đặc sắc, không thua gì rượu vang. Đây, Phô mai hảo hạng. nói là làm liền. Sầu riêng. Sao? Cái này đậm hơn phô mai luôn đó thầy. Đúng rồi. Cái này phương Tây người ta rất ngại chứ phương Đông thì rất là thích. Ý thầy bây giờ là mình nhậu rượu với lại sầu riêng. Đúng rồi. Dạ, và ý nghĩa của thông điệp này theo sự nông cạn của em thì em chưa có giải thích được. Dạ. Vậy thì thầy sẵn sàng giải thích cho em bằng cái sự nông cạn của mình. Dạ, đó là vì sao ạ? Có những cái con người ta rất là mâu thuẫn. Dạ. Đúng không? Mâu thuẫn là gì? Khi thấy trái sầu riêng, trời ơi, hôi quá. Dạ. Đó có phải là nó giống như một cái nỗi sầu không? Ta không thích, ghê quá, nhưng mà ta vẫn nhấm nháp nó và thấy nó ngon nữa. Đó không? Đúng không? Dạ. Sầu riêng nó là vậy đó. Nó đặc biệt là vậy. Nhiều cái hay của sầu riêng là nó lựa vào ban đêm nó mới rụng để đừng có hại ai, thì em thấy cái sầu riêng dễ thương ha. Đúng rồi. Dạ. Cái nỗi sầu không của riêng ai mà. Dạ. Ban đêm nó mới thổ lộ giống mình, là tự tình lúc 0 giờ. Em thấy mình đừng có nói về tình yêu nữa, nên hôm nay em quyết định là em sẽ mở một lá thư để cho cái hương sầu nó bay khắp nơi, nó hòa quyện vào chúng ta và mình giải quyết chung. Không chỉ riêng tình yêu đúng không? Rồi, thôi em nghĩ là mình nên mời thầy, một người thầy đáng kính của em, một ly, vì cảm ơn thầy đã đến đây giải quyết hộ em. Bạn ơi, thầy của mình nó không nghĩ là chỉ mình về giọng nói, mà còn cái cách suy nghĩ, cách tư duy làm sao cho nó chánh trực, làm sao mà để mình được trưởng thành từng ngày. Và hy vọng là trong câu chuyện của bạn thì bạn cũng sẽ học được thật là nhiều từ người thầy kính yêu của Trinh. Thương gửi gì Trinh, em là một thính giả trung thành của Tự Tình lúc 0 giờ. Em rất thích nghe những câu chuyện tình cảm mà chị chia sẻ. Hôm nay em cũng muốn kể cho chị nghe câu chuyện tình của mình. Em đoán là chị sẽ rất bất ngờ. Không như hầu hết các câu chuyện khác, chuyện của em không chỉ là nhân vật nam, nhân vật nữ yêu nhau, mà là em với rất nhiều nhân vật khác. Đó là cái lớp đông đúc nhất, nghịch ngợm nhất, lại có vô vàn các ca khó, tự kỷ, chậm nói, rối loạn hành vi ngôn ngữ nhẹ. Không thiếu một trường hợp nào. Không dưới 10 lần hiệu trưởng vào lớp la cả cô lẫn trò vì tội gây rối trật tự trị an trong trường. Em gần như khủng hoảng và bất lực vậy. Rồi thì dần dà cô trò em mò mẫm cách mà yêu thương nhau. Em dần hiểu tụi nhỏ cứ vậy mà tin em hơn, thương em hơn. Chúng em kể cho nhau về những ước mơ siêu thực, về sở thích, về đam mê. Em kể cho chúng về khả năng chúng tuyệt vời thế nào khi chúng cố gắng. Và chúng cho em thấy chúng đã lớn hơn. Khi mà em chứng kiến tụi nó lo cho bạn nó bị đứt tay, không ngồi yên được, nó nỗ lực làm bài để ôn tập kiểm tra. Chứng kiến các bạn tự kỷ dắt bạn nó đi khắp lớp. Bạn rối loạn hành vi tự kiềm chế mình và bạn chậm nói,
lần đầu đã tự mình nói trọn được một câu dài. Yêu thương và được tụi nhỏ yêu lại là thành tựu lớn nhất trong đời em từ trước đến giờ. Từng là một đứa trẻ bị tổn thương cô độc trong lớp, trưởng thành bởi những lời miệt thị về ngoại hình của bạn bè và nhận xét hà khắc của giáo viên. Dĩ nhiên em có rất nhiều người thầy, người cô yêu thương em, nhưng cũng không ít người làm nên nỗi ám ảnh kinh hoàng bởi những kiểu thương cho roi cho vọt. Em cứ vậy lớn lên với ý niệm sẽ không có yêu thương nào tồn tại, cho đến khi em gặp những đứa trẻ này. Tụi nhỏ dạy em yêu chị ạ. Chúng không chê em béo, không phiền nếu em chậm và lo lắng, thay vì cười ồ lên nếu chẳng may em lại vướng tảo dài mà cắm mặt xuống đất. Thế là em yêu tụi nhỏ thôi. Em dành tụi nhỏ những gì tốt nhất, từ bài giảng phải thú vị, chưa từng lặp lại dù chỉ một lần, từng cái sticker hay cuốn sách, bài tập vân vân mây mây, em đều chọn thứ tốt nhất và một cái kết không đẹp cho chuyện tình này của tụi em chị ạ. Đã đến lúc tụi em phải buông tay tụi nhỏ và đi. Khi mà em như con cừu đen trong một tập thể cần sự đồng nhất. Khi mà cách lớp em vận hành không thể hòa hợp được với tập thể, quá khác biệt với quan điểm chung của mọi người. Khi mà học sinh em học kiến thức không khá quan trọng bài và luôn bộc lộ chính kiến thay vì ngoan ngoãn nghe lời. Khi mà em cạn kiệt sức lực tinh thần trước những cáo buộc thiếu căn cứ từ đồng nghiệp, cấp trên lẫn phụ huynh và cả gánh nặng về tài chính. Lớp học rồi sẽ rộn rã những tiếng cười của tụi nhỏ. Chỉ tiếc là em không thể ở đó để thấy được nữa. Em phải buông tay các bạn rồi. Em đã gửi đơn xin nghỉ việc vì sợ hãi. Em sợ một ngày kia, khi những áp lực đè nén lên vùng khống chế, em sẽ trở thành một kẻ bán chữ đạt chuẩn, với khả năng lên tiết dự giờ mượt mà, ép thành tích như mơ, hay dở chiêu trò để dạy thêm đắt như tôm tươi. Đó là một tội ác mà em kinh tởm và em không muốn mình như vậy một lần nào đó trong đời. Nếu chị xem Train to Busan khúc cuối, đây là một cái bộ phim của Hàn Quốc, thầy đã xem rồi, về zombie đúng không ạ? Khi người cha biết mình sắp bị cắn, biến hình thành zombie nên nhảy tàu tự vẫn, thì em cũng giống như vậy đó à. Em không biết tiếp theo mình sẽ làm gì để bớt đau, bớt vụn vỡ. Em cũng không hiểu mình làm như vậy là đúng hay sai. Liệu không có em tụi nhỏ sẽ thế nào? Chị giúp em với. Cảm ơn chị rất nhiều. Từ một kẻ cầu toàn, sợ hãi, mất thiên lương. Bạn ký tên như vậy ạ. Một kẻ cầu toàn là bạn đánh giá bạn, sợ hãi là tình trạng của bạn, sợ đánh mất thiên lương là tương lai của bạn. Thầy nghĩ khi mà đã viết được một lá thư rành mạch rõ ràng từng câu chữ như vậy, thì điều gì động lại cuối cùng và tâm trạng bạn ấy như thế nào ạ? Thầy thì tại vì cái lĩnh vực giáo dục mỗi ngành mỗi khác, nhưng mà nó có một cái giống nhau, giống như cái sầu riêng á. Cái nỗi sầu nó khác nhau, nhưng mà nó có chung một cái điểm giống nhau là tất cả cùng có một cái điểm là sầu. Bất cứ ngành nghề nào, không riêng vì ngành giáo dục, nó đều có cả hai trường phái. Thậm chí là em xem mấy phim kiếm hiệp thì em cũng thấy là có hai trường phái, hắc bạch lưỡng đạo, là thiện với tà. Đúng rồi. Và lúc nào nó cũng đối chọi với nhau. Thầy nghĩ đó là chuyện bình thường. Nếu cô ấy biết rằng đó là một chuyện bình thường trong cuộc sống thì cô ấy sẽ dễ dàng giải quyết hơn. Cô là một người có một cái tâm tốt. Bản thân thầy có 2 đứa con. Mình chỉ có 2 đứa con thôi mà mình muốn điên đầu với nó mỗi khi mà cuối tuần ở nhà. Nó đủ thứ việc xảy ra hết. Và nhiều khi mình cảm thấy rằng là mình muốn buông xuôi luôn á. Huống chi đây là cả một lớp, và nào là tự kỷ, nào là rối loạn hành vi, rồi những đứa trẻ bình thường, nó rất là nhiều. Cứ khoảng chừng 10 mấy bạn, 20 bạn là mình đã thấy mệt rồi. Mà cổ đã hòa chung với các bạn, và cổ làm cho các em bé đó yêu thương cổ, thì chứng tỏ là cổ là một người phụ nữ, một người cô quá tuyệt vời. Khi mà cổ đã cùng với những đứa bé đã đi đến những cái con đường dường như là đã chọn cái con đường đó, thì cổ lại gặp những cái trắc trở khác từ những người đồng nghiệp. Nếu như ta không thể nào thay đổi được cái những suy nghĩ của những người đó, thì tốt nhất ta cứ làm cái công việc mà ta đang làm, mặc cho sóng gió, mặc cho những lời nói, và mình cứ trung thành với con đường mình đang đi. Để làm gì? Mình giúp cho các bé. Mà một khi cái tình yêu mình dành cho các bé thì mình hãy bỏ qua tất cả những lời ong tiếng ve đó, mà để mình vững chãi cái tâm bí của mình, vững chãi cái bước chân của mình, để mà mình có thể cùng bước nhịp chung với các bé cho tới cái cuối cái cuộc hành trình đó. Thì thầy nghĩ nó sẽ tốt hơn là mình phải buông xuôi như vậy.
Em thì bỗng nhiên á, cái ký ức về một cái chuyện không liên quan lại hiện về khi em nghe thầy nói chuyện này và đọc lá thư của bạn. Tại vì em nhớ có một lần em đi bệnh viện để em chích một cái mụn cóc mà em thấy là không ai đếm xỉa tới em hết. Sau khi thoa cho em một cái gì đó thì lại để em đợi một mình em 45 phút, không ai nhìn ngó tới em hết. Thì cái định kiến của em về ngành y tế nó lại trỗi dậy một cách rất là vô cớ. Em tự nghĩ rằng mình bị bỏ rơi lại, không ai quan tâm tới mình, không ai đếm xỉa tới mình không được quan tâm, chất lượng không tốt. Thì khi mà em bước vào bắn cái mụn cóc đó em mới phát hiện ra là bác sĩ mới hỏi là nãy giờ đủ 45 phút chưa. Em mới nói là dạ cũng lâu lắm rồi, không ai nói gì với em hết, em ngồi đây đợi. Thì đợi là đúng rồi, thuốc tê nó phải ngấm vô chứ, nếu không là bắn vô là đau lắm đó. Bây giờ thuốc tê được 45 phút chưa, được 1 tiếng thì càng tốt. Nói dạ được rồi. Thì quả thực là khi mà bắn cái nitơ lỏng vô, nó rất là rát và nó càng khoét sâu tới cái chân của cái mụn cóc đó. Nó làm cho mình đau, nhưng mà mình cắn răng mà mình cũng vừa giống như tự phạt mình là đó, hồi nãy nghĩ xấu, nghĩ bậy về người ta, định kiến về y tế. Và cuối cùng mình hỏi là cái lý do tốt đẹp của việc bạn để tôi đợi là cái gì vậy? Mà nếu như không có lý do tốt đẹp đằng sau cái chuyện đó thì họ đã không làm rồi. Có thể là có lợi cho họ, nhưng cũng có thể là có lợi cho mình. Nên em nghĩ là trong cái bức tranh này á, mình chưa thấy được toàn cảnh. Đúng rồi. Mà vì cái cảm xúc mình lớn mạnh, vì tình yêu mình lớn. Thường tình yêu mình lớn thì sẽ dấy lên cái sự yêu cầu về cái sự đáp trả cũng lớn. Không chỉ đáp trả về các bạn nhỏ mà phụ huynh cũng phải thấy được chuyện đó. Mà nếu một tình yêu mong muốn được công nhận thì nó chưa đến được là một tình yêu vô điều kiện. Đây là một tình yêu có điều kiện. Nếu mà một cái người nào đó họ lỗ mãn, họ không nhìn thấy nỗ lực của mình thì không phải tất cả phụ huynh đều xấu. Vì là một vài cá nhân đơn lẻ thôi. Dạ, nên có thể tâm trạng của bạn đang bất ổn, nhưng với một người cô giáo có nỗ lực, có quyết tâm, có chí hướng, có thiện chí để thay đổi thế giới thành một phe chính trực, thì em nghĩ là bạn nên thấy được thêm nhiều góc cạnh khác của cái lý do tốt đẹp đằng sau cái việc là tại sao trường vẫn chưa thể chấp nhận một lớp quá cá biệt mà có sự mãnh liệt của một người giáo viên hoàn toàn là một con cừu đen, không chịu đứng cùng hàng ngũ với tất cả con cừu khác. Liệu từ của bạn dùng đó là sự tách biệt, đó là sự áp đảo, nó có đúng chưa? Hay nó còn có lý do gì khác để cho cả trường đều cùng tiến? Hay là đó chỉ là một góc nhìn mà chúng ta chưa thể nào hiểu được? Thầy có bao giờ bị câu chuyện như vậy không? Tại vì thầy cũng là một người một tay xây dựng lên lớp Lòng Tiếng. Chắc chắn cũng có người bảo là đây là kẻ ngoại đạo, đây là kẻ tay ngang, rồi lấy cái gì để mà chứng minh là có thể góp phần vào trong ngành Lòng Tiếng Việt Nam chứ? Cái ngành nghề của thầy cũng gặp phải. Dạ. Và thêm nữa trong cái trong giới showbiz thì nó càng gặp nhiều hơn. Đối với thầy thì cái cách phản ứng của thầy thì nó không có tiêu cực. Thầy không có, thí dụ như mình nghe người ta nói cái gì đó là mình phản pháo lại liền, mà mình sẽ trả lời cho họ bằng những cái hành động của mình, bằng công việc của mình, bằng cái sản phẩm chất lượng của mình làm ra. Khi mà cái chất lượng sản phẩm mình làm ra được tất cả mọi người công nhận, ngoài nghề cũng như trong nghề, thì có nghĩa là một cái câu trả lời đích đáng mình dành cho cái người mà người ta cảm thấy người ta không thích mình. Dạ. Vậy là cái thành quả lao động của mình nó sẽ quyết định cái định nghĩa về mình. Đúng rồi. Có thể nào là mình cũng làm tốt nhưng người ta vẫn định nghĩa xấu không thầy? Vẫn có chứ em. Có những người có những suy nghĩ rất là hẹp hòi. Mình không phải là nói hết tất cả mọi người, nhưng mà con người mà nó có nhiều cái tính cách khác nhau mà mình không thể nào thay đổi cái tính cách của họ được. Mình chỉ cảm thấy rằng là mình đang làm cái công việc đó, mình đang đi một con đường đúng, mình đang làm những công việc đúng thì mình vẫn tiếp tục đi, và mình xây dựng nó nên một cái nơi mà nó chỉ toàn là dành những điều tốt đẹp cho nhau thôi, và rút kinh nghiệm từ những cái xấu đó, những cái không tốt đó. Mình không thể nào để cho nó len lỏi vào trong cái vương quốc của mình được. Dạ. Và đôi khi cái việc mà mình bắt tay thỏa hiệp với những kẻ không nằm trong chiến tuyến của mình, nó có phải là một cái sự nhượng bộ hèn nhát, hay là mình nên ra đi hẳn luôn để tự xây dựng một đế chế thì tốt hơn? Cả hai cái câu hỏi của em á, nó đều đúng hết. Dạ. Có nghĩa là vì cái công việc của mình và vì chúng ta chưa có thực lực thì chúng ta bắt tay cùng họ làm cái công việc chung đó, nhưng ta hãy làm theo cái cách của ta chứ không thể nào làm theo cách của họ. Nhưng chúng ta đang sống trong môi trường chung thì chúng ta buộc phải sống chung cùng nhau và chấp nhận cùng nhau
Có nghĩa là chúng ta phải chấp nhận cả những lời ông Tiến Ve, chấp nhận cả những điều không tốt về chúng ta, nhưng chúng ta cứ làm cái công việc của chúng ta. Hiện tại thầy cũng là một giám đốc của chính công ty và cũng là nhân viên của chính công ty mình. Thầy sẽ đảm nhận những cái vai trò từ những cái cấp thấp nhất để biết được mọi ngõ ngách trong công ty đang vận hành như thế nào, cũng đồng thời là cái người quyết định sinh tồn cho toàn công ty với rất nhiều nhân viên đang ở bên dưới. Thầy có bao giờ cũng có cái cảm giác là nên đuổi việc một ai đó vì họ không đi theo cái guồng quay chung của tập thể và khiến cho cả tập thể bị mất đoàn kết, và đây cũng là một nhân vật quá kiệt xuất, hoặc là một nhân vật này vì họ biết họ kiệt xuất và họ đang bảo vệ cái chính trực riêng cho mình, nhưng cái chính trực đó không đi phù hợp với cái định hướng của công ty chung, thì thầy có quyết định là sẽ cắt bỏ phần đó không? Cho tới bây giờ công ty thầy đã hoạt động được 7 năm, và trong 7 năm đó chưa bao giờ thầy đuổi ai hết. Bởi vì em biết không, ngay từ cái khâu chọn lựa lúc ban đầu là mình đã nhìn kỹ cái đối tượng đó rồi. Đương nhiên em biết không, trong công việc á, không phải lúc nào người đó cũng làm tốt từ A đến Z. Bao giờ người ta cũng có một vài sai lầm, nhưng không phải vì sai lầm đó mà ta đuổi họ. Bởi vì đối với thầy á, thầy xem công ty mình như một gia đình. Ai bước vào công ty, ai là một thành viên của công ty, thậm chí cả những học trò, thì thầy đều thương như những người em, như những người con. Cho nên đối với thầy chỉ có chuyện la mắng, có chuyện trách móc, chứ không có chuyện đuổi. Thầy nói đó là sự thật. Có một cô nhân viên, cổ làm sai rất là nhiều thứ, nhưng thầy nhìn trong sâu thẳm của cổ là một con người rất là chân thật. Đối với thầy, ngoài chuyên môn ra, cái sự chân thật nó cũng rất là đáng quý. Bản thân thầy nhiều khi cũng làm sai vậy, chẳng qua ý là giám đốc thì ta không đuổi ta thôi đó. Cho nên là có một lần cổ nói là: thầy ơi, em hỏi thiệt thầy nhé, tại sao em làm sai nhiều quá mà thầy chưa đuổi em vậy thầy? Đó, cổ thiệt tình đến mức vậy. Thì thầy mới nói là thì mình sai thì mình sửa thôi, cái quan trọng là em không có lặp lại, thì tại sao thầy phải đuổi em làm gì? Cho nên là có những người ra đi bởi vì một vài lý do khác. Thí dụ như người ta tìm thấy một cái công việc nó tốt hơn, thì chia tay nhau trong vui vẻ. Lúc nào cũng là chú cháu, lúc nào cũng là thầy trò vui với nhau, rảnh thì về thăm đó, chứ thầy chưa bao giờ đuổi ai. Cảm ơn thầy. Và câu trả lời của thầy là cũng là một doanh nhân, một người trong ngành giáo dục về tiếng nói, giáo dục về định hướng công việc, về điện ảnh và cả những công việc về nghệ thuật. Hy vọng đó là một câu trả lời cho chính cô giáo thân yêu của chúng ta. Luôn có một lý lẽ tốt đẹp đằng sau một biến cố nào đó, và chúng ta hãy tìm ra cái điều đáng quý của cái rủi ro này, và đó là hành trang rất quý giá cho bạn để đến với một tập thể khác, để mình bắt đầu đến với một môi trường mà những nỗ lực của mình luôn luôn được chào đón, được công nhận. Em xin cảm ơn thầy đã cùng đến với học trò đêm nay. Lẽ ra là mình cũng còn nhậu tiếp, nên bây giờ mình tạm thời khép cái show lại, mình nhậu tiếp nha thầy. Em có một món quà nho nhỏ. Hôm bữa em hỏi thầy là Sài Gòn, Đà Lạt, Hội An, Đà Nẵng, Nha Trang với lại Huế, Hà Nội, thầy thích cái nào? Thì thầy có trả lời là Sài Gòn. Và đây chính là Sài Gòn xưa của thầy. Đây là một dòng nước hoa Y25 được tinh chế từ doanh nhân Hải Yến. Thì chị Huỳnh Hải Yến chỉ hay đến những cái nguyên liệu thiên nhiên, nhiều khi là tự trồng một homestay trên Đà Lạt á. Thầy có muốn nghe thử cái mùi của Y25 Sài Gòn như thế nào không? Thầy cũng rất là thích nước hoa. Dạ. Mà đây là lần đầu tiên được nhìn thấy một cái lọ nước hoa từ một doanh nhân Việt. Dạ. Rất đẹp. Thì thầy xịt thử xong mình mới thấy được. Cho nó át mùi sầu riêng. Dạ đúng rồi. Đó là lý do chính đó. Thơm. Và hy vọng là sau khi thầy dùng xong hết rồi thì thầy sẽ lần theo cái địa chỉ này để mà tuyển thêm mấy cái mùi hương khác. Có nguyên bộ Đông Dương luôn mà. Dạ. Thầy sẽ gửi tặng lại cho em một bài hát. Đó là bài Tôi Đưa Em Sang Sông. Dạ. Thì mình cứ dựa vào cái nội dung đó để mình cải biên nó lại cái nội dung ý nghĩa của bài hát. Là tôi đưa em sang sông là mình đưa cái nỗi sầu đó cho nó qua sông luôn. Để chúng ta có những cái tích cực khác tích tụ vào người, và chúng ta tiếp tục cái cuộc hành trình của chúng ta. Là đưa bạn sang sông, nghĩa là đưa bạn đến với bến bờ mới, một cái ngôi trường mới, một cái tập thể mới mà bạn được chào đón nồng nhiệt xứng đáng với công sức bạn bỏ ra. Và hãy đón nhận món quà của bạn từ thầy Đạt Phi nhé.
Tôi đưa em sang sông, chiều xưa mưa rơi âm thầm, để thắm ướt chiếc áo xanh và ướt cả mái tóc em. Nếu xưa trời không mưa, đường vắng đâu cần tôi đưa, chẳng lẽ chung một lối về mà nỡ quay mặt bước đi. Tôi đưa em sang sông, bàn tay nâng niu ân cần, sợ bến đất lắm gót chân, sợ gió buốt thăm trái tim. Nếu tôi đừng đưa em thì chắc đôi mình không quen, lặng lẽ chung một lối về, có đâu chiều nay tôi buồn. Rồi thời gian lặng lẽ trôi, đời tôi là cánh chim bay khắp phương trời, và đời em nhiều ước mơ, dệt muôn ngàn ý thơ như ngóng trông chờ. Hôm nay em sang ngang bằng xe hoa thay con thuyền, giờ phút cuối đến tiếng em nhìn sát phao vương gót chân ngày xa xưa. Sợ lắm trong buồn khi mưa, nàng đã quên một lối về, quên cả người trong gió mưa. Anh hãy lo chuyện của mình. Em không có nhiều thứ để giải trình. Cuộc đời ai thì tự mình hãy sống. Em không có nhu cầu thỏa mãn cho kỳ vọng, cho người này và cả những người kia. Em chỉ có một ngôi nhà để đi về, là gia đình và những người thân cận. Những lời ra tiếng vào không làm em vương vấn, vì những thứ họ cần chỉ là tổn thương nhau. Em không muốn mất thời gian để u sầu. Đâu biết được lúc nào mình sẽ về đất mẹ. Đã sống hôm nay rồi, phải vui cho ra lẽ. Ai biết được cuộc đời, và ai biết ngày sau. Rồi thời gian lặng lẽ trôi, đời tôi là cánh chim bay khắp phương trời, và đời em nhiều ước mơ, dệt muôn ngàn ý thơ như ngóng trông chờ. Hôm nào em sang ngang bằng xe hoa thay con thuyền, giờ phút cuối đến tiếng em nhìn sát phao vương gót chân ngày xa xưa. Sợ lắm trong buồn khi mưa, nàng đã quên một lối về, quên cả người trong gió mưa. Gót chân ngày xa xưa, sợ lắm trong buồn khi mưa, nàng đã quên một lối về, quên cả người trong gió